Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi hội nghị Khải Thần được mở ra, chuyện Hoắc Phúc Hạo trở thành đệ tử Hạch Tâm Song Tu, đồng thời hai hệ đã tạo nên một dấu ấn lịch sử chưa từng có của học viện Sử Lai Khắc. Sau khi từ hội nghị Khải Thần trở về, Hoắc Phúc Hạo quyết định đi ngủ sớm một hôm. Sáng hôm sau, hắn dậy chuẩn bị từ sớm, đi đến khu vực thí nghiệm của hệ hồn đạo mà tiến hành sát hạch. Sát hạch rất đơn giản, chính là đối chiến. Trong quá trình này, mỗi người đều phải sử dụng hồn đạo khí do chính mình làm ra, ai đánh vỡ được phòng ngự của đối phương thì chiến thắng. Sau khi Hoắc Phúc Hạo đã đứng vững tại vị trí chuẩn bị thì Phạm Vũ quay qua phía đám học viên lên tiếng: "Dạ Tàn Ảnh, Đường Tùy Phong, Lăng Tuyết, ba người các ngươi cùng lên, mục tiêu là đánh bại hắn, thắng thì xem như đã thông qua sát hạch thăng cấp." Ba người nghe thấy thế liền đưa mắt nhìn nhau. Dạ Tàn Ảnh nhịn không được, nói: "Phạm Vũ lão sư, ngài chắc chứ? Vị tiểu đệ này..." Phạm Vũ nhíu mày nói: "Nghe không hiểu lời ta sao?" Thấy Phạm Vũ bảo ba học viên vào đối chiến với mình, Hoắc Phúc Hạo cũng có chút hoảng sợ. Nhìn tuổi tác của ba người này chắc hẳn là đã năm thứ 3, thứ 4 rồi. Tuy nói học viên của hệ hồn đạo đa phần đều là những người bị hệ vũ hồn loại bỏ, nhưng dù sao cũng là đệ tử của học viện Sử Lai Khắc A. Những người có thể kiên trì đến năm 3, năm 4 làm sao có thể yếu được. Sư phụ tin tưởng mình vậy sao? Mặc dù giật mình nhưng Hoắc Phúc Hạo cũng không có ý định lùi bước. Sau một hồi giao chiến quyết liệt trước sự chứng kiến của rất nhiều học viên hệ hồn đạo, kết quả khiến cho ai nấy đều thất kinh. 1 đấu 3, toàn thắng. Khi vừa bắt đầu, Hoắc Phúc Hạo đã sử dụng kỹ năng mô phỏng tạo ra một định trang hồn đạo pháo, sau đó tiếp tục dùng hồn kỹ băng đế ngao đỡ lấy hồn đạo xạ tuyến của Lăng Tuyết. Kế đến vẫn là kỹ năng kia, nhưng Hoắc Phúc Hạo sử dụng nó đông lạnh tụ lực hồn đạo pháo lại. Hắn bất kể là chiến đấu, phán đoán hay sử dụng vũ hồn và hồn đạo khí đều không có chút khuyết điểm khiến Phạm Vũ vô cùng hài lòng. Sau khi thông qua sát hạch của hệ hồn đạo, Hoắc Phúc Hạo trở về ký túc xá nghỉ ngơi thì Vương Đông mang đến cho hắn một phong bao có chữ thưởng bảo hội. Hoắc Phúc Hạo nhìn thoáng qua nội dung trên mảnh giấy, trên đó viết là mời các đệ tử Hạch Tâm của học viện Sử Lai Khắc tham gia cuộc liên hoan gì đó, hình như có thưởng bảo vật nữa. Vương Đông thấy bộ dạng khó hiểu của Hoắc Phúc Hạo nên lên tiếng giải thích, thưởng bảo hội dành cho đệ tử Hạch Tâm này diễn ra vào tối nay. Nghe nói có rất nhiều đồ tốt như đan dược, dược liệu hay tìm kiếm hồn hoàn, hình như còn có đề cập đến hồn đạo khí nữa. Dù là thứ gì cũng có phẩm chất khá tốt, đi không? Hoắc Phúc Hạo gượng cười nói, không đi đâu, ta làm gì có tiền, nếu đều là thứ tốt thì giá cũng không rẻ đâu, đi không gặp thứ mình thích còn đỡ, lỡ có thứ vừa ý chẳng phải tự làm mình khó chịu sao? Tuy nói thế, nhưng sau một hồi bị Vương Đông thuyết phục, Hoắc Phúc Hạo cũng đồng ý đi cùng hắn xem náo nhiệt. Không lâu sau, cả hai đã có mặt ở tụ bảo các. Dạo một vòng, Vương Đông bị hấp dẫn bởi một khối hồn cốt giá trên trời, còn Hoắc Phúc Hạo đã nhìn trúng một bản vẽ chi tiết chế tạo hồn đạo khí. Đáng tiếc, hắn không có tiền. Đúng lúc này, một nữ tử xinh đẹp tiến lại chào hỏi và dẫn bọn họ đi đánh giá năng lực. Tụ bảo các sẽ căn cứ vào thực lực của mỗi người để quyết định xem người đó có thể kính nợ bao nhiêu. Số nợ này luôn khác nhau với những khách hàng khác nhau, mà phương thức đánh giá chủ yếu dựa vào tuổi tác, tu vi và tiềm năng phát triển. Không lâu sau, Tiểu Hồng đi đến trước mặt hai người mỉm cười nói: "Hoắc tiên sinh đáng kính, hoan nghênh ngài đến tụ bảo các. Chuyện là thế này, sau khi chúng ta kiểm tra thì xác định ngài không thể ghi nợ." Hoắc Phúc Hạo sửng sốt, hắn đã không có tiền rồi, giờ đến cả phương thức ghi nợ cũng không được dùng, vậy thì làm sao hắn mua đồ đây? Nhìn bộ dạng kia của Hoắc Phúc Hạo, nữ tử xinh đẹp mỉm cười lên tiếng: "Hoắc tiên sinh đừng gấp, vì hiện giờ ngài đã là khách quý cao cấp nhất của tụ bảo các chúng ta nên ngài không cần ghi nợ. Với tấm thẻ khách quý này, ngài có thể hưởng chiết khấu 40%, đây cũng là chiết khấu cao nhất rồi. Đồng thời hàng năm còn có thể chọn một vật phẩm tùy thích trong thưởng bảo hội mà không cần tốn bất cứ gì." Hoắc Phúc Hạo nhất thời ngây người nhìn sang Vương Đông, cả hai hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lúc này, một nữ tử xinh đẹp cũng đi đến trước mặt Vương Đông, dịu dàng nói: "Vương tiên sinh, tối đa mỗi năm ngài có thể ghi nợ 10 vạn kim hồn tệ, hết một năm thì lại trở về đây đánh giá lại. Ở độ tuổi này của ngài thì thẻ màu tím đã là cấp bậc cao nhất, khi mua vật phẩm gì cũng có thể hưởng chiết khấu 10%, giá cả ở đây đã rất thấp so với bên ngoài rồi." Vương Đông nhận lấy tấm thẻ màu tím rồi gật đầu, nhưng cả hắn hay Hoắc Phúc Hạo lúc này vẫn còn vô cùng khiếp sợ. Đúng ra, cho dù với biểu hiện của Hoắc Phúc Hạo hiện giờ cũng không thể nào vượt qua được hắn mới đúng a. Nhưng xem biểu hiện của cô gái kia, bọn họ lại đánh giá Hoắc Phúc Hạo hơn hắn. Thấy cả hai còn đang lăn tăn, không hiểu chuyện gì đang xảy ra, thì một giọng nói ôn hòa vang lên: "Các ngươi không cần cảm thấy kinh ngạc, đi chọn thứ các ngươi muốn đi. Tụ bảo các cũng là một sản nghiệp của học viện ta, cho nên mới biết rõ các ngươi. Hoắc Phúc Hạo có được tấm thẻ cao cấp nhất kia cũng là quyết định của học viện. Tuy nhiên, các ngươi phải giữ bí mật chuyện này, nếu không sẽ không còn cơ hội vào tụ bảo các nữa." Dù chỉ là một câu nói nhưng đã khiến cả hai hít thở không thông, nên vừa nghe xong liền lập tức xoay người rời khỏi quầy hàng. Tuy nhiên, bọn họ không biết bà lão thoạt nhìn bình thường kia chính là Lâm lão, chủ nhân của tụ bảo các. Đến đây thì cũng hết tập 24 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.